Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh video ăn uống và mukbang của Phú nha. Hôm nay là ngày lễ Halloween, một cái ngày lễ hội hóa trang ma quỷ, cho nên là Phú cũng đã cosplay thành Harry Potter đi mọi người. Harry Potter nhưng mà phiên bản lẩu nha mọi người. Với lại là hôm nay cũng sẽ tiếp tục một cái series, đó chính là ăn pizza kể chuyện ma. Nói chuyện ma, chuyện kinh dị chứ thực chất nó cũng không có phải là quá kinh dị đâu mọi người, bởi vì thực chất là bản thân Phú không có gặp. Thôi thì một lát nữa Phú sẽ kể chi tiết cho mọi người nha. Và những bạn nào mà sợ ma thì cũng yên tâm nha, bởi vì Phú cũng sẽ hứa là sẽ mukbang gần hết bánh pizza rồi mới bắt đầu kể chuyện ma cho mọi người nha. Bây giờ thì mời mọi người cùng ăn với Phú nha. Ridiculous. Ở đây là Phú đặt hai cái bánh pizza, một cái là hải sản sốt tiêu đen và một cái là pizza thịt xúc xích. Ở bên đây thì nó thơm cái mùi tiêu đen lắm. Phú mời mọi người cùng ăn với Phú nha. Quên, ở đây Phú có chuẩn bị thêm cả nước sốt phô mai mà Phú tự làm nữa nè mọi người. Rồi Phú sẽ chấm với nó nha. Nước súp phô mai này á, Phú làm nó béo mọi người, đã quá. Giờ Phú sẽ ăn cái bánh hải sản sốt tiêu đen này với tương ớt nha. Cái bánh này nó thơm cái mùi tiêu đen thiệt mọi người, ăn rất là ngon luôn. Nó gớt đồ ra. Năm ngoái á, thì Phú đặt là cỡ lớn, nhưng mà năm nay thì Phú đặt cỡ vừa mọi người. Thịt và xúc xích nha, pizza thịt và xúc xích. Hai cái bánh pizza hôm nay tính luôn cả, Phú mua một cái bánh pizza là cái bánh pizza mà Phú đặt mua là cái bánh pizza hải sản sốt tiêu đen này mọi người, thì giá của nó là gần 300.000, 280 mấy đó, gần 300.000. Rồi Phú được tặng thêm một cái bánh pizza cùng cỡ với cái bên đây nha. Rồi người ta tặng cho Phú được một cái chai nước 7 úp á, 1,5 lít. Tổng cộng cái tiền hôm nay Phú ăn á là tính cho 300.000 chẳng đi mọi người. Tính luôn tiền ship là 313.000 đó.
Có ai đời mà cosplay Harry Potter mà mặc cái áo của Slytherin hả mọi người nè. Mặc cosplay kiểu này mấy cái Potterhead chắc cũng ném đá Phú dữ lắm nè. Ai mà có coi phim Harry Potter á, comment điểm danh ở dưới chung cho Phú biết với nha. Phú rất là thích coi phim đó luôn. Mặc dù chuyện thì Phú chưa có đọc, nhưng mà Phú chỉ mới coi phim thôi mà Phú đã mê rồi đó. Phú đang tính là sẽ đặt mua nguyên một bộ truyện về để đọc luôn đó mọi người. Kiểu rất là thích những cái chuyện mà nó về phép thuật, nó về siêu nhiên đó mọi người. Cái gì mà về thế giới phép thuật là Phú thích. Trong phim á, thì Phú cũng thích nhân vật Harry Potter, Ron Weasley cũng thích luôn, Hermione cũng thích nữa, và ngay cả nhân vật phản diện như là Draco Malfoy Phú cũng thích nữa, cho nên đó là lý do Phú mới đặt cái áo Slytherin về Phú mặc này mọi người. Nhưng mà thật ra cái nhà Phú thích á, là cái nhà Hufflepuff, một cái nhà mà nó rất là thánh thiện, trung thực, trung thành đó mọi người. Người ta ví một cái nhà mà trung thành, lương thiện. Chắc có thể là cả năm trời Phú mới ăn pizza lại, kể từ cái bữa mà Phú ăn pizza Phú kể chuyện ma part 1 đó mọi người. Năm ngoái thì Phú đặt cái pizza size lớn, size bự luôn, mà Phú cảm thấy là nhiều quá Phú ăn cũng không hết. Với lại hôm nay mình còn có một tiết mục về kể chuyện ma nữa, cho nên là Phú không dám ăn nhiều mà. Cái bên đây nó thơm cái mùi tiêu đen lắm mọi người. Bên trên này Phú có thấy là có mực, tôm, thanh cua. Bên đây thì có xúc xích, thịt bò và thịt xông khói. Phú đặt cái hải sản, cái thịt mọi người ăn cho nó đã, nó không bị ngán. Ngon quá trời. Bên đây á, cái sốt tiêu đen á, nó cay mà nó nồng mà nó thơm, ngon mọi người. Ngon quá.
cosplay Harry Potter nhưng mà phiên bản Việt Nam bị lỗi nha mọi người. Năm ngoái thì cosplay thành phù thủy nhưng mà nhìn ra dấu ông kẹo quá. Năm nay thì đổi sang cũng phù thủy luôn nhưng mà phiên bản lỗi. Nhưng mà mọi người có sợ ma không mọi người? Bởi vì sắp sửa Phúc kể rồi đó, mọi người có sợ ma không? Và có tin vào cái chuyện là có ma quỷ không mọi người? Phú thì kiểu thà tin vào hơn không, kiểu có thờ có kiêng, có thờ có thiên, có kiêng có lành mọi người. Câu chuyện Phú sắp kể thì nó cũng xảy ra vào cái thời mà Phú học đại học nha. Địa điểm xảy ra cũng ở nhà trọ nha. Đây là cái phần trước, cái phần mà Phú đã kể ở trong cái năm ngoái đúng không? Đây là cái mẫu chuyện mà trước xảy ra trước mà tới cái part đầu tiên nha. Tự nhiên nôn kể quá, thôi để ăn lẹ lẹ. Cuộc đời có 2 mẫu chuyện đó mọi người. Năm sau là không còn chuyện ma để kể nữa đâu. Rồi Phước sẽ bắt đầu kể nha. Cây đũa phép của Phú đâu có tiêu rồi. Đây. Câu chuyện ma mang tên căn nhà trọ số 5. Câu chuyện này xảy ra vào năm 2014 lúc mà Phú mới bỏ cái cây đũa phép xuống nè. Cái lúc mà Phú mới vừa thi xong đại học đúng rồi, và sau đó là dọn lên Cần Thơ để kiếm nhà trọ, để vào nhà trọ để ở. Thì cái nhà trọ này là cái nhà trọ mà Phú mướn trước khi mà Phú dọn qua cái nhà trọ thứ hai mà sau này Phú đã kể cho mọi người ở cái video năm ngoái đó. Thì lên thì Phú không có kiếm được nhà trọ mọi người, bởi vì lúc đó thì sinh viên cũng vỡ tổ luôn, cho nên là không có kiếm được nhà trọ. Mà rất là may mắn thì Phú kiếm được một cái căn nhà trọ, nó cũng không có phải là gần trường đâu, nhưng mà đi bộ thì vẫn được, tại lúc đó ba Phú không cho Phú chạy xe cho nên Phú vẫn phải đi bộ. Thì cái nhà trọ này nó cũng không quá xa trường mà giá nhà trọ cực kỳ là rẻ luôn. Vào năm 2014 lúc đó là khoảng 5-6 năm về trước rồi, 6-7 năm rồi, thì mà cái giá là chỉ có 600.000 thôi mọi người, là bao luôn cả tiền tiền nước hay gì đó, còn tiền điện thì phải trả riêng hay sao đó. Nhưng mà Phú nhớ là tổng cộng là chỉ đóng khoảng từ 600 đến 650 thôi. Một cái giá vào là năm 2014 là không có nhà trọ nào có được nữa. Nên Phú rất là mừng, nhưng mà thực chất á, Phú lại hỏi thì cô chủ nhà trọ đó nói là hết phòng rồi, chỉ còn có căn phòng trọ số 5 này thôi, nhưng mà con yên tâm đi, khoảng 1-2 ngày nữa là người ta dọn ra rồi. Và cô nói xong thì cô cười với Phú một cách rất là bí ẩn mọi người. Thì lúc Phú cũng mừng quá thì Phú mới cô có nói Phú là thôi con cứ để đồ ở tạm ở nhà cô đi, nhà cô ở cuối dãy, thì con cứ để đỡ đi, rồi khi nào mà người ta chuyển vào thì con có thể dọn đồ vào trong nhà trọ đó. Cái Phú cũng vui vẻ thôi mọi người. Thì khoảng 2-3 ngày đó thì Phú phải ở nhà nghỉ nha. Sang chảnh chưa, ở nhà nghỉ, không có nhà trọ để mà kiếm đâu, bởi vì là full nhà trọ, full phòng hết rồi. Kiếm được cái nhà trọ này Phú mừng lắm. Xong thì 2-3 bữa sau thì Phú qua Phú mới dọn vô, thì có 2 người thanh niên ở trong cái phòng trọ đó, người ta dọn ra mà cái Phú để ý là cái nét mặt người ta đi rất là, mặt thì bơ phờ lắm nha mọi người, mặt bơ phờ phạc, dọn đồ đi trong một sự sợ hãi mà vừa sợ mà vừa mừng á, vì mình giống như kiểu mình được thoát khỏi cái đây á mọi người. Thì lúc mà Phú bước vô nha, thì những người ở trong cái nhà trọ đó, những cái người trong dãy nhà trọ đó nhìn Phú bằng một cái ánh mắt mà kiểu
trời cái sao thằng này nó gan vậy, ồ thằng này là một nạn nhân tiếp theo, ồ thằng này đúng là cù non chưa biết gì cả, kiểu như vậy mọi người. Thì Phú bước vào thì dọn đồ qua căn nhà trọ đó Phú ở. Thì cô lại thì cô cũng nói với Phú một số điều, nó là quy tắc trong nhà trọ, với lại là phải đặt cọc là khoảng 600-700 gì đó một tháng tiền nhà trọ khi mà, và phải ở đủ 3 tháng, nếu mà trong 3 tháng đó mà dọn đi á, thì sẽ mất luôn tiền cọc. Thì mọi người biết Phú là thuộc cung Kim Ngưu mà, cho nên là Phú là một người rất là thực dụng và ham tiền, cho nên Phú nói giờ cỡ nào cũng phải ở qua 3 tháng rồi dọn đi mới được, chứ không có thể nào mà trong 3 tháng mà dọn đi được liền đâu, kiểu mình bị lì á. Thì nhà trọ đó thì nó ẩm thấp mọi người, không có giường chiếu gì cả, ẩm thấp, và có một cái toilet ở phía cuối phòng, phía cuối phòng tây bên phải. Thì Phú cũng ít đồ mà nam mà dọn vô thì ở. Thì trong suốt khoảng thời gian ở thì thực ra thì nó có gặp hiện tượng gì không thì cũng có. Tối thì khi mà Phú ngủ những cái hiện tượng nó xảy ra vào lúc 3 giờ, thường là nó sẽ xảy ra vào lúc 2 đến khoảng 3 giờ sáng. Đó là ví dụ như Phú đang ngủ tới khoảng 2-3 giờ thì có cái tiếng nước chảy ở trong cái toilet, tức là Phú nhớ là khi mà Phú tắm xong Phú khóa van rất là kỹ, không còn cái tiếng nước, không còn tiếng nước mà nhỏ giọt luôn á. Em không hiểu sao cứ 2-3 giờ là cái van nước nó tự mở ra và nước nó chảy ra. Nó không phải là chảy cái dạng xối xả mà nó cũng có chảy, nó chảy thành dòng luôn ấy. Thì Phú cũng đứng dậy, Phú vào mò và Phú tắt, bởi vì mà tối á có nghe tiếng nước chảy là Phú cũng ngủ không có được. Rồi ngoài ra thì Phú còn nghe được tiếng bước chân, rồi tiếng nói chuyện, nhưng mà kiểu là Phú tưởng đó là những cái phòng nó sát vách với nhau nên Phú cũng không để ý. Phú chỉ nói là tự nhiên 2-3 giờ sáng mà có ai nói chuyện chi gì trời này kia. Và ngoài ra thì còn thấy một cái hiện tượng đó là cái bóng, giống như khe cửa đi, cái cửa thì Phú thấy được cái bóng nó xẹt qua xẹt lại. Thì Phú cũng nghĩ là Phú lúc nào cũng suy nghĩ tích cực hết. Phú nói chắc là có ai đó đi chơi và 2-3 giờ sáng thì họ về, nên là chỉ thấy cái bóng đen thôi nhưng không nghe tiếng bước chân. Đó mới là cái mắc cười. Còn nghe thấy bước chân thì không thấy cái bóng, còn thấy cái bóng mà xẹt ngang xẹt lại dưới cái khe cửa thì lại không thấy tiếng bước chân. Thì lúc đó là cũng mơ mơ màng màng thôi, mình cũng không để ý nhiều, không bao giờ Phú để ý nhiều cả. Và cho đến một ngày là lúc đó là khoảng tháng 12, lúc Phú dọn trọ vô là tháng 9 và lúc Phú dọn đi là tháng 12 năm 2014. Thì Phú dọn trọ đi, lý do là Phú dọn qua cái nhà trọ mới là nó sạch sẽ hơn, nó ở trên lầu và nó gần trường hơn. Thì ngay đêm hôm đó đã có những cái hiện tượng rất là phi lý nó xảy ra mọi người. Thì đầu tiên á, lúc đó là Phú bắt đầu dọn, thì là lúc đó là khoảng 6-7 giờ tối, Phú dọn tới đêm luôn, 9-10 giờ gì đó. Thì tự nhiên cái giống như là cái đèn điện trong phòng Phú nó bị chớp tắt đó, mà nó chớp tắt nhưng mà nó có lại chứ không phải là gì. Rồi sau đó cái đèn học của Phú tự nhiên cái nó tắt xong rồi tự nhiên cái nó tự động nó mở lại luôn mọi người. Là Phú nghĩ là do cái nguồn điện nó có vấn đề thôi. Rồi tiếp đến lại là cây quạt của Phú nữa, cây quạt của Phú tự nhiên cái nó đang quay, cái nó tự nhiên nó tắt, mà không có quạt là Phú chịu không nổi, bởi vì phòng trọ nó cũng khá là nóng. Xong rồi Phú mới ghim lại ổ điện thì nó cũng chả xoay, mà trong khi đèn đuốc rất là bình thường luôn, đèn điện cũng bình thường mà những nhà trọ khác cũng vậy. Sau đó Phú mới cầm cái quạt đó, Phú qua cái nhà trọ kế bên của một cái anh này, anh mới nói anh ơi anh biết sửa quạt không, anh sửa giùm em với. Thì ảnh mới nói là ảnh mới ghim cây quạt của bên phòng trọ Phú vào trong cái phòng trọ của ảnh á, thì nó xoay bình thường, nó không có bị hư gì cả. Nhưng mà Phú đem về thì nó lại không có xoay mọi người. Tức cái đó tức là ở bên phòng trọ của người ta thì ghim, mặc dù là nguồn điện thì cũng là nguyên cả dãy, nhưng mà tại sao phòng trọ Phú á, thì nguồn điện lại có vấn đề mà người ta lại không. Phú mới cầm về phòng Phú lại tiếp tục ghim vào thì nó là không xoay mọi người. Phú đem qua một lần thứ ba, qua bên ảnh thì ảnh nói nè em nhìn kỹ nha, ghim vào cái ổ điện bên phòng trọ anh thì nó bình thường nè, tại quạt em không có hư gì cả. Xong Phú tức, Phú mới về, Phú mới để cái quạt xuống, cái tiếng động cũng hơi lớn để cái ảnh vậy đó. Xong rồi Phú mới nói là trời ơi nếu mà không sửa được nữa thì tối nay ngủ nóng luôn. Vừa nói dứt câu thì cái quạt nó quay mọi người, vừa nói dứt câu thì cái quạt nó quay đó. Xong rồi Phú cũng cảm thấy kỳ lạ, thì thôi không có gì cả, dù sao ngày mai cũng đi rồi. Xong rồi cái tới đêm hôm đó thì Phú ngủ,
Thì không hiểu sao lúc đêm hôm đó Phú ngủ, Phú cảm giác là cái căn phòng nó rất là lạnh nha. Mà đó giờ Phú không bao giờ Phú cảm nhận được luôn. Không hiểu sao đợt này là kiểu dạng nó lạnh hơn, mà cái lạnh đó không phải là cái lạnh của gió đông bắc, cái lạnh của băng tuyết, mà cái lạnh đó cái lạnh nó rợn người của mọi người. Và sau đó đến Phú ngủ đến khoảng 2 đến 3 giờ sáng thì cái người Phú nó bị cứng đơ mọi người. Giống như là Phú đang nằm kế bên hai người nào đó mà đang giữ Phú vậy đó mọi người. Hai người nào đó đang giữ Phú, ôm chặt Phú luôn, mà Phú không thể nào cử động được. Phú cứ vậy nè, 3 giờ sáng, 2 đến 3 giờ sáng Phú cứ vậy nè, không thể nào cử động được. Buồn á, cái phòng thì nó lạnh như băng, lạnh mà cái lạnh mà ớn da gà, mà mình thì không chở mình được. Mình cứ vậy nè, mình thì cứ liêm diêm. Rồi xong hai bên tai Phú lại nghe được những cái tiếng nói, nhưng mà không phải là tiếng của người Việt. Phú không nghe rõ ra chữ là tiếng gì, chỉ là cái tiếng ai ba vậy đó. Cái tiếng nó rất là nó làm sao ta, không biết phải diễn tả bằng, giống như một ngôn ngữ khác chứ không phải là ngôn ngữ của ngữ Việt Nam mình vậy đó. Mà cũng biết phải ngôn ngữ của loài người không thì Phú không biết nha. Thì nó cứ văng vẳng lâu văng vẳng bên tai Phú, và còn có cả tiếng cười. Nó nói xong cái nó cười he. Mà người Phú thì cứng đơ nha mọi người. Phú không thể nào mà quay qua quay lại đắp mền hay là quay tới quay lui, mà Phú cứ như vậy hoài, cứng ngắc cứng còng, mà người mình nó đơ, mà mình mệt mỏi, mình không thể nào mở mắt ra được. Thì đến khoảng gần rạng sáng 4, 5, 6 giờ sáng á, thì mới bắt đầu làm ngủ vô giấc được. Sau tiếng gà gáy Phú bắt đầu Phú mới có thể ngủ được. Lờ mờ tới 9-10 giờ Phú mới dậy và tiếp tục là dọn trọ để chở qua cái căn nhà trọ kia. Phú bước ra khỏi cửa nhà trọ thì qua cái căn phòng nhà trọ của một cái chị mà ở đầu dãy số 1, số 2 đó Phú cũng không nhớ. Thì chị mới mắt Phú vô, chị mới hỏi chị, bả nhiều chuyện đó mọi người. Hỏi là ủa tại sao mà em dọn đi, bộ em thấy cái gì trong nhà trọ hả? Kể lại cho Phú nghe là có rất là nhiều người đã, tại vì chị này là chị đã học gần năm thứ cuối rồi, khoảng năm thứ 3 hay năm thứ 4 vậy đó. Thì chị nói là khoảng thời gian chị ở nhà trọ này á, thì cái nhà trọ số 5, cái phòng mà Phú ở á, là Phú là cái người ở lâu nhất á. Chị nói Phú là cái người ở lâu nhất, ở mà hơn 2-3 tháng trời, hơn 1 tháng. Tại vì á, chị nói là có những người ta vô ở đó, người ta ở và người ta dọn đi nhanh lắm, kiểu là khoảng 1 tuần là dọn đi, hoặc là cùng lắm là 3 tuần là dọn đi rồi, không có ai mà ở quá 1 tháng. Phú mới hỏi là ủa chị ơi, chị tại sao những người kia người ta lại dọn đi mà trong cái thời gian ngắn như vậy? Thì chị mới nói là người ta trong phòng trọ đó người ta gặp ma. Ai ra bà cũng bắt vô hết á, thì người ta đều trả lời á là cứ tối khoảng 2 đến 3 giờ sáng là người ta gặp ma. Ngủ á, thì mở mắt ra là thấy cái hai bóng người, một nam và một nữ nhìn họ. Phú khi mà Phú nghe Phú cũng bị sốc. Phú nói là tối hôm qua thì mình cũng kể với chị nó, tối hôm qua thì em ngủ thì em cũng gặp giống như là bị đè, không phải là bị đè mà kiểu em bị cứng hai bên, giống như là đang có hai người đang ôm em hay là đang giữ em vậy đó. Thì chị mới nói là cũng có thể là người ta không muốn cưng đi. Chị nói với Phú vậy đó, cũng có thể là người ta cảm thấy là hợp mạng, không có muốn cho cưng đi, không có muốn người khác vào, kiểu như vậy á. Giống như là trời, nghe kể xong cái lúc mà Phú dọn qua bên kia thì Phú mới nằm dắt tay lên trán Phú suy nghĩ mọi người. Thì cũng có thể là chắc là do mình giống với lại con, ví dụ thôi, mình có nói ví dụ thôi, đó là cặp vợ chồng thì mình giống như con của họ, hay là hàng ngày sinh tháng đẻ của mình hợp hay sao á, thì người ta giữ mình lại, người ta không cho mình đi. Thì bởi vì đêm hôm đó là Phú mới bị giữ lại như vậy nè mọi người. Thì Phú chỉ nghĩ như vậy thôi chứ cũng không có gì cả. Rồi sau đó tiếp tục qua bên phòng trọ thứ hai, đó là cái câu chuyện mà năm ngoái Phú đã kể cho mọi người đó. Đây cũng là câu chuyện ma cuối cùng trong đời của Phú mà Phú muốn gửi cho mọi người. Mặc dù là Phú chưa gặp nhưng Phú cũng có thể cảm nhận được mình cứ sống tốt thì chắc là sẽ không có sao cả. Cũng giống như là cái chị nhà trọ Phú nói vậy đó, giống như là Phú kiểu là nặng bóng vía cho nên Phú cũng không có gặp. Và thật ra đúng là khoảng 2-3 giờ sáng Phú có mở mắt ra thì Phú cũng không có gặp gì cả, không thấy gì cả, mà chỉ có một cái đêm duy nhất đó là Phú bị chói tay chói chân, kiểu bị cứng người vậy thôi. Là Phú cũng rất là bất ngờ. Mời mọi người cùng ăn miếng bánh cuối cùng với nha. Muốn nói gồ của kỳ diện mau quá hay lắm đâu, không có rùng rợn lắm đâu, cho nên là các bạn yên tâm đi mà nghe đi, không sao hết.
hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Bye bye Lumos.